Alright, đầu tiên là cảm ơn. Đầu tiên là phải cảm ơn là I have to say thank you for for agreeing on changing its schedule. I know that I changed the schedule, and you will change something else. So I'm glad that you'll be here today. Yeah, no problem. Okay, My Girl is the movie I watched this week. Okay, I have watched this week. Okay. The film tells about about a lovely girl named Vanda. Okay, no, not in her, but young Vanda. Uh, okay, young Vanda. Young. Oh, young Vanda, chứ không phải old Vanda. Okay, her mom died when she was 2 days old. Mm, okay, um, she was attached to my mom's death because she thought that she killed her mom. Mm. Câu này chuẩn, không có format, không có sai gì cả. Câu nổi, câu ghép. Her dad's her dad's Harry is a mortician. Nghĩa là gì chị? Ờ, cái ông này ấy thì là ông ấy là một người mà làm cái dịch vụ mà lễ tang cho người chết ấy. Okay. Mortician. Yeah. He has a private funeral parlor at home. At home, tại nhà luôn hả? Yes. Ví dụ nha. A private room in his home. His Oh house. my god, this is crazy. It must have been scary. It should be scary and somebody living in the house, Okay. Hello, Rubies. Thank you for showing up today. Thank you for showing up today. Means a lot. All right. Vanda always says that she is ill, but in fact she's normal. Ngôn từ chỉ tốt lên hẳn nha. Lộc thấy như vậy nha, Lộc sửa mãi mà Lộc không thấy gì hết này, mà nhưng rất là chắc mượt nè. Hurry, not Harry, hurry. Harry always thinks that her daughter is childish, so he doesn't understand her. Vanda is in puberty, all right, so her body changes too much. Đang băng bầu đúng không? What do you mean? Puberty. All right. For example, phải her left breast is developing at a significant bởi vì từ significant faster. No. Fast pace. Phát triển một cách tốc độ kinh hoàng chóng mặt thì at a significant fast. Okay. Đúng rồi. Significant faster rate than a right. Okay, đúng rồi. She thinks that it could only mean one thing, not one things, one thing. Okay, not as one thing. Để Lộc tăng cỡ chữ lên để chị không thấy rõ. Okay. Cancer. She's dying. Okay. Or when she starts to menstruate, she screams. Menstruate là dấu. And she screams loud, but luckily Sally
explains to her. Tức là Sally explains, giải thích cái gì chị? Nó không nghe được. Explain gì chị? Cô Sally này là một cái cô mà được cái ông Harry này ông ấy thuê để làm cùng ấy. Và cô Harry này là chuyên trang điểm cho người chết. So Sally explains what? Tức là Sally's explain cái gì đây chị? Cô Sally này thì kiểu có giải thích ấy. Tức là khi mà em bé này gặp cái ngày dâu đầu tiên ấy thì bé rất là sợ, và may là có gặp cái cô Sally này và cô biết được là những cái này thì mình là phụ nữ mình trải qua rồi ấy, nên là đã giải thích cho cái bé Vesa này hiểu. Đó, thường là explains thì phải explains cái gì? Chứ không phải explains to. Giải thích cô ấy hiểu, mà giải thích cái gì hơi đừng end là có thể explains what. So she screams aloud, but luckily Sally explains everything to her, for her, to help her, to help. To help her understand. Something about a menstruation. Đó là danh từ mà chị. However, those things her dad doesn't know. Khẳng định như vậy là ông ấy không biết luôn, hay là có vẻ ông ấy không biết? Có vẻ, thực ra thì có vẻ để có một số chuyện thì ông ấy cũng biết, và một số chuyện thì ông ấy không biết. So seem, or seems doesn't know, seem does not know. All right, seems does not know. Yeah. Seems does not. No, not seems does not, but seems doesn't seem, does not seem to know. Right? Does not seem to know. Vanda has an only Pa là người bạn thân who really understands her. Vanda only plays with Thomas James. Unluckily, he died because he helped her find her ring. Là vậy, died mà bởi vì cô ấy help her find the ring. Cái kỳ thế. Yeah. Really, what happened? Then he was bitten by bees. Yeah. He was bitten by bees, and he was allergic to them. All right. Then he's shocked because her pa is dead. Có vẻ hay là không? Có vẻ. Seem. Doesn't seem to be scared. Ý này có thể thay bằng từ appear. Appear to care about vậy nha, chú ý. Như đây. Say that that to him that. Cái này hiện tại mà, rồi câu này có vậy nào trong câu đều hiện tại cả. Okay. Says to him that don't ignore the living, especially your daughter. Especially is your daughter. All right. Not especially because of fate. It's not your fate. If I'm một câu thì có chủ ngữ. It's your daughter. In the movie, Harry loves Shelley. After but Vanna doesn't. Sau này là sao chị? Tức là sau này, sau khi mà mẹ của ấy mất là ông ấy yêu người khác à? Đúng rồi. Sau một thời gian khi mà gặp cái cô Sally này thì anh Harry này đã yêu luôn ấy. Nhưng mà Vaza này thì không hề thích điều này. Có vẻ ông thích, hay là tỏ ra thái độ ông thích luôn? Tỏ thái độ luôn ấy. Kiểu cực kỳ không thích, kiểu chống đối.
In the movie, Harry loves Shelly, not after. After cái gì? Bởi vì cái after không về lạc lõng. After she appears. After she appears in. Tức là cô này thường xuất hiện khi nào? Chỉ xuất hiện trong gia đình. Cô này là đồng nghiệp làm cùng. Và nảy sinh tình cảm sau này đúng không? đúng rồi. Nảy sinh tình cảm thì Harry has fell in love with Shelley. Why? Yes. Đó. Phải như vậy á. Hay là có nảy sinh tình cảm trước khi đó? Xem là phim. Alo. Nghe đấy không? Thì đó Lộc nói là after his wife's death hay là trước khi After his wife's death. Okay. So, but Mona doesn't like that. She didn't understand right about love. Okay, right. But yeah, but Mona didn't like that. Dad's relationship. Đếm từ vung vào nữa, chị muốn truyền từ vung. Huh? He doesn't like her dad's relationship with his colleague. Đúng nè. Thì thay thế cho Shelley phía trước. Thì đã mở rộng ra hơn nữa, từ vung hơn nữa. Doesn't like that cũng được. Ha. Muốn mở rộng thì ta thêm cái đó vào. She didn't understand right about love. She's trying to show she feels in love with her teacher. Là sao nhỉ? Cái cô bé này thứ nhất là không thích cái tình cảm của bố mình ấy với cô Sally. Cái điều thứ hai nữa là cái em bé này ấy, là tự nhiên lại thích thầy giáo. Em bé này học cấp 2 nhưng mà lại thích thầy giáo dạy văn. Trời ơi. Và cũng nghĩ rằng sau này sẽ lấy thầy xong rồi sẽ kiểu cưới thầy ấy. Oh my god. Thế luôn à? Oh. Đi nhỉ. Đây là trẻ con. Trẻ mà là cấp 2. Nếu cấp 2 là hồi xưa mới đang 14, 15 tuổi. Ấy. What đâu? Yeah, 14, 15 tuổi nhỉ? 14, 15 tuổi. Thầy thì 25 tuổi. Ở chục tuổi mày hả? Ok. Tổng thống Pháp phải thế mà vậy vợ của ông ấy thì cũng là vấn đề, cũng là điều mà she's trying to show, not childish không phải nó nghĩ childish không phải là trẻ con mà thích, mà va thích thì đúng hơn, bởi vì ai trẻ con đâu phải là vì của trẻ con mà thích người khác đâu, đúng là sâu là lý do mà. And she feels in love, she fails, not she feels, she falls in love. It happens. Don't happen. After watching the movie, I learned more things about life. Lives and death. I learned something about lives and deaths. Okay. I learned something about. Firstly. Nếu mà bây giờ Hà muốn thêm cái câu là tại vì là em bé này em ấy thích thầy, nhưng mà thực ra thì đấy là một cái điều nó nhầm ấy. Thực ra nó là không phải ấy, thì thầy Lộc có thể giúp là viết thêm.
Mà ý cái câu trên là cái bé Vana này thích thầy. Thế nhưng mà sau đó thì bé mới nhận ra một điều rằng là cái điều đấy nó không thật. Nó chỉ là cái cảm giác, gọi là cái cảm xúc nhất thời ấy, chứ nó không phải là có à cái gì đó nó thật à ấy. à. And she has crush has a crush on her teacher. Then she found out it's it was just an emotion, nothing more. All right, nothing more. Yeah. First, death makes people scared. All right, it can change a character. A character cái gì? Change cái gì? Tính cách. Yeah. À, hóa ra ở bên Trung, bên Ấn, điều đó bên Ấn đang phạt, Indonesia đang phạt những người nào không mang khẩu trang là phạt ngồi nằm trong quan tài. Đấy là nguồn gốc của mọi thứ. Líu. It can change a person's character, personality. Bởi vì character là nhân vật, characteristics là tính cách, bằng vào personality. A person's personality. However, I understand that anybody must die through, though early or late. Sợ hay muốn phải dùng cái câu này. Must die eventually. Sợ muốn gì cũng chết. Như vậy, eventually. I don't say that anybody must die. Not must die, phải chết. Will die eventually. Will die eventually. Must die. Làm Lộc vừa mà cái bài báo vừa đây, Lộc mà đi bộ cái đây, bài báo viết tay AI, con robot nói ý định của tôi không phải là xóa sạch loài người. Ôi giời ơi, trên báo. Yeah. And so alive people, not alive, con người á thì people, còn khi người là chết á gọi là dead. Right. So people need to pass the pains là sao chị? Cần phải vượt qua những cái nỗi đau. Nỗi đau Vì gì? là khi mà ví dụ như người thân hay là bất kỳ ai đó xung quanh mình mà chết đi ấy, thì mình cảm thấy nó rất là đau khổ. Okay, so you understand anybody must die. Thì phải giải thích tiếp, đó là when. Thì phải giải thích. Bởi vì sao? Bởi vì tự nhiên người nào cũng chết mà người đó liên quan gì đến với chị? Đúng nào? Người thân đấy chứ. Đúng nào? So when your loved one die, dùng từ die ghê quá, pass away. Thực sự nó die là hơi rợn người tí. Ở trong bộ phim này khá là rợn, đến cái phòng đấy là phòng chiên mình cho người chết. Yeah, bởi vì ông nói Phẫu thuật là tuyệt. và trong việc. So will pass away eventually. Or when you love someone, when your loved one died, you must have, hoặc là it must die, and you, okay. When your loved one dies, you must have been in a lot of pain. Tức là có vẻ bạn sẽ
không phải có vẻ mà bạn sẽ là in a lot of pain, you know, in a lot of pain. You must have been in a lot of pain. So you need to get that pain. All right. You need to overcome that pain, especially when to live, make life become happy and meaningful. I reminisce about my story. Tôi nhớ liên tưởng đến câu chuyện của tôi. That day, my aunt called my dad. I called my family via phone. Only I, chỉ duy nhất tôi ở nhà. At the time, nếu như vậy chỉ dùng từ at the time. Tại thời điểm đó. At the time, I stay at home alone. Alone, not only alone. Alone. When I heard the phone call, my aunt said that my granddad died. Passed away because of high blood pressure. Okay. I was shocked. And after that day, every time I hear a phone call, I am really scared. Taking a long time for me to overcome that. When my maternal grandmother died because of her voice. Buổi tối mà died due to cancer. He was really in pain. My daughter, my relatives, and I had to come back home to sleep. And my parents stayed. My daughter, and my relatives had to come back home and to sleep. And my parents stayed with him. No. So we felt scared and lost. Tức là tôi sợ và cảm giác mất mát. Felt lost. Vậy. Chị có ngủ không? Hay là thức? Thực ra thì mất ngủ ấy. Sợ quá. We stay awake. Awake. All right. Stay awake all night, feeling scared. Right. Second, I could have a close friend, everything, joy and sadness, joyfulness, and joy, and it's not always I can have confidence with my parents. In confidence nghe từ này đúng ngữ pháp nhưng mà hắn phổ biến. It's not always I can tell something with my parents or others comfortable. Comfortable ý là ngang thể hiện sự tự tin đó chị này. That I can tell, I can, it's not always that I can tell, I can say something, tell stories with my parents or others comfortably. Alright, tức là thoải mái thì đồng nghĩa với tự tin đúng rồi. Đúng nào? Cái gì thoải mái gì nói thoải mái. Now I have an only Paul, not Paul, but she lives
Không, now I have an only Paul, nghe kỹ lắm, như thế này, bởi vì nó như kiểu là trước kia chỉ có 3-4 người với 2-3 người mất rồi còn người á. Đó là kiểu như vậy nè. Now I have an only one only Paul là như vậy đó. Đúng là bài này chỉ cho người ta cảm giác là dying. Nhưng mà thực sự thì thực tế từ trước đến giờ thì Hà cũng chỉ có duy nhất một người bạn thôi. Bạn đúng không? So chỉ chung now in my life. In my life. Quá quỷ quá rồi, đọc bây giờ nó không có rồi, đọc hồi chưa chơi, bây giờ lớp 9 hết rồi, còn thực sự hết rồi. But that's fine. But như bạn chỉ có quỷ đấy. So I have a Paul. I have one Paul, but she lives far from my home. And sometimes we talk in the now, talk bằng cách nào, talk qua gọi điện thoại hay là gặp mặt. By talking on telephone. Đó đúng không? So sometimes we chat or call for. Sometimes we just call or chat. No, not chat it. Call and chat or chat. And together. I'm unhappy because I'm not unhappy. I'm not happy. Because I can't connect to others. Sometimes I feel lonely. Nobody understands me. Như vậy bây giờ bạn chị cũng chắc hiểu chị, bởi vì ở xa như vậy chắc là hiểu chị, hiểu tính cách chị, nhưng cái chuyện gì là chuyện xảy ra cũng là No, she know a lot of things about me. Alright, như vậy chị mới hiểu kết nối. Ở đây kết nối câu in my life I have one Paul, but she lives far away. She lives far away from my home. Sometimes we just call and chat and share things happen around us. Alright, I feel happy that someone out there still quá khứ hiện tại still understands me. Alright, được chưa? Out there. So I feel happy that someone out there still understands me. Câu này có thể dùng gọi là however, hoặc là and I'm not happy because không cần ghi câu này đâu. Finally, my parents should care about their children's feelings. Anybody must experience puberty. Okay, trưởng thành đây. Alright, chấm. Though being more or less, we are still like stranger. Nghĩa là sao chị? Dù ít hay là nhiều ấy, sau khi mà trải nghiệm ở trong cái giai đoạn này ấy, thì dù ít hay nhiều thì mỗi chúng ta cũng đều cảm thấy là có cái gì đó bỡ ngỡ và Yêu cái gì chứ chị? tức là cái giai đoạn ở trong cái tuổi đấy, puberty đấy. Thì cái gì á? Alo. Tuổi hả? Dạ. Khi mà tức là khi mà mọi người ấy thì tức là mỗi người thì đều phải trải qua cái giai đoạn của tuổi dậy thì, và trong cái giai đoạn đấy thì là hầu như là ai cũng có gặp được cái sự bỡ ngỡ trong đấy. But we are still like strange. Yeah,
Đấy, tức là kiểu chúng ta kiểu vẫn còn cảm thấy là cái gì đó nó mới mẻ và kiểu xa lạ ấy, nó bỡ ngỡ với mình ấy. Đó, với mình nhưng chị dùng we, chị đọc lại này, we are strange, we like strange, we đấy là ai? We đây chị dùng we, chị bao đông lại hết. We like strange, strange to who, đúng không? Strange to who là với ai? Một chữ đúng không? Rồi ha. Not much experience, but anyone will have experience, though being more or less là sớm hay muộn hay là nhiều ít nhỉ? Không, câu này câu tiếng Việt đâu chị nữa, tiếng Anh có kiểu này đâu. Ý ở đây là dù có nhiều hay là ít, tức là có những người thì người ta cũng cảm thấy là thực sự là nó cũng bỡ ngỡ nhưng mà ít, còn có những người thì thực sự là cảm thấy cũng rất là sợ và cảm thấy nó có cái gì đó nó rất là khủng khiếp, nhưng mà ai cũng trải qua cái giai đoạn mà bỡ ngỡ đấy. Yeah, yeah. Nhưng mà ý Lộc nói là dù ít hay nhiều thì không có ngôn từ nào diễn đạt dù ít hay nhiều. No, more, less what and more what. More money hay less money, more water hay less water. Nhiều ý Lộc này. Câu này sửa lại là whether you feel a lot of change or few changes in your physical, mental. Đấy, cái nào whether you feel a lot of change or few changes, a lot of changes, cái nào tức là cho dù bạn cảm giác nhiều sự thay đổi hay là ít hay một vài thay đổi trong cái physical health, emotional health, mental health. Vâng. Cứ mọi chuyện gì cũng chỉ phải trải qua đúng không ạ? Therefore, we need my parents. We need not mine. We need our parents. Moreover, when living without, moreover, living without either parents, either dad or mom, một trong hai. A child feels, a kid feels that they are, không còn they chị nhá, nếu chị dùng a kids, nhưng mà được. Living without either a dad or mom, a kid feels that he is starved of affection, is craved
He's craved affection. Craves là kiểu mong, thèm khát, you know. Craves, you know, bây giờ thì thèm cái gì? Lúc thì mang thai thì thèm cái gì? You know, bây giờ thì thèm cái gì? Như vậy, craves affection. So adults should observe and learn ways to understand it. Not urgent to understand children. Ý children với cái chữ nào chung. Tiếng Trung áo áo của cho tháng này à? Đúng không? Tên ngữ của adults đâu áo được, đúng không? When I talk to young friends, bạn trẻ tuổi hơn hả? Yeah. Talk to friends, young friends, not young friends, to my friends. T-shop. Thế hả? Friends, chỉ cần gặp qua T-shop thì thành friends hả? Thực chất thì đây là mấy em đồng nghiệp thì đúng hơn. Đó, trời ơi. Không cần nhất thiết với cái đó đâu. Hiểu rồi. So when I have a chit chat with my young colleague, I see that a lot of young đúng không? Thì gọi là most of them. I see that most of them feel lonely because their parents don't care about them. I know They. someone smokes hashish, but her parents don't know about that. Or another young friend. After that, all families of the world would be happy. We try for ourselves and each other. Gốc quậy chuột nó không bị mập mơ á, rất là nhạt là gốc quậy chuột đi nhà. Hy vọng thế giới như thế này, nhưng mà thì hy vọng là đứa trẻ, nếu như Lộc chỉ là đứa trẻ, Lộc chỉ là hy vọng đứa trẻ sẽ được hạnh phúc hơn. Và nếu chị đang nói dựa trên parents là bị parents thì nói hy vọng là cha mẹ trên thế giới này có được quan tâm của con mình hơn. Nhà Lộc nghĩ vậy, chị chốt câu cuối lại nhé. Dạ, ok. Ok, bài này thì viết chắc lắm, viết dài như thế này, chị biết khoảng bao lâu viết được nhiều như thế này? Cũng khá là lâu ấy, chứ không có nhanh. Thôi, Ngọc phải tập sửa đâu mấy đâu. Chị muốn thấy xem đồ sửa chị vào đây nữa. Hả? Dạ. Alright, yeah. Okay, count up 5 with rubies. Okay. Reflection 5, A Little Mermaid. A Little Mermaid. Tuần nay chị Ruby có vẻ bận công việc à? Hơi bận xíu. Hai đứa cùng đi học. Yeah. Little Mermaid. Okay. Bắt đầu chị tắt ra rồi đúng không? Để đọc cho cỡ chữ lên 18 như dễ. So, if someone write for me. Câu này chị lấy từ phim hay là chị viết đấy? Lấy từ phim chứ, chị đâu biết được.
If someone write for me, finds a way to take me home again. Tức là đảo một lên thôi, con thêm lên nữa là ta. Cô bé này là nàng tiên cá từ hồi nhỏ nhưng mà bị sống với mẹ ở dưới đại dương nhưng mà bị lừa nên là không được sống ở đại dương nữa mà sống ở vùng biển gần đất liền để biểu diễn trong rạp xiếc. Someone write for me là như thế nào? Đây là lời bài hát của nàng tiên cá trong bộ phim này. Ok. Chọn niềm tin là được. Vừa có niềm tin là chỉ về được. Here's the wish of mermaid in the Little Mermaid movie. Not here's, those are. The wish of a mermaid in a leader that I'd found. Câu này chỉ có ấn tượng gì không? Câu này thì ấn tượng bởi vì cái vẻ mặt diễn xuất của cái tâm trạng của nhân vật lúc nói câu này. Rất là mong muốn điều đó. That I found in the little movie. So, học thêm về that I found này vô những kiểu có thể kết nối cái trên và cái dưới là với nhau. Mermaid, she wishes that she may come back home. Her name is Elizabeth. Her home is in the ocean. She was tricked by a wizard who steals her soul. Là hỏi sau từ wizard được. Wizard có sao từ wizard và được who có dấu hỏi, có dấu phẩy. Theo như chị biết thì không có. Right. So, who steals her soul since Elizabeth was a little mermaid? All right, Batman's name is Batman's not that Batman name. My name, but her name is Lucky, and he is owner of the circus in Mississippi. All right. Elizabeth can't survive without her soul. She has legs like human. When it is low tide, she returns to become a mermaid with a big tail when it is high tide. And so she can't go far. Vì đó cô ấy không thể đi xa. Đi xa như thế nào chị? Đi xa khỏi không thể đi quá xa cái nơi cất giữ cái hộp giữ linh hồn được. Đó, như vậy can't go far from the ceiling. Kept her soul. Kept her from the box. Kept her soul. Furthermore, Lucky can go anywhere in a moment to find Elizabeth with his black magic. Mà thật khắc ám. They might even torture her through her soul, which that man is keeping. Okay, được rồi, không cần nói nữa. Elizabeth, so Elizabeth can escape. So that makes Elizabeth have less motivation to escape. Được chưa nào? Tức là ít động lực bởi vì bị phạt mà đi bị phạt, đúng không? So that makes Elizabeth have less motivation to escape. Đúng không? Bởi vì động lực đâu mà đi nữa khi mà biết rằng là đi là bị đập, đi là bị tra tấn. So she must work for him as a slave.
Lucky used Elizabeth cream magic water and sell them expensively. She also works in Lucky's circus to bring happiness to others. Lucky gets a lot of money, but Elizabeth's power becomes weak. Nổi lên đấy. Her heart is so hurt because she was desperate for the ocean. Anyway, she always believes that someone will love her enough to give her a hand to help her quit the bet. Tức là từ bỏ cái gì đấy chị? Nghĩa là gì? Có ai đó mà yêu thương cô gái này đủ nhiều để giúp cô ấy thoát khỏi hoàn cảnh tồi tệ đó. Escape. Give her a hand, give her a hand. To give a hand to help her escape the situation. Elizabeth has a beautiful heart. She always protects her friend from Lucky's behaviors and nhiều. She has a truth. Câu này nghĩa là gì chị? Ý là cô gái này có niềm tin mạnh mẽ vào sự tự do và cuộc sống. Niềm tin mạnh mẽ đúng không? She has not truth strong, but she is niềm tin mạnh mẽ. She has a strong belief. Alright, được chưa nào? In freedom. Và in freedom. I admire her so much. My first lesson in keeping your is. Câu này nghĩa là sao? Cái bài học đầu tiên mà chị thấy là luôn giữ niềm tin và lòng tốt của mình trong bất kỳ trường hợp nào. Và đó sẽ là cơ sở để cho mình gặp những cái điều tốt trong những thời gian khác. Okay. The first lesson is always keep đúng không? Keep your hope and your kindness and that will help you at other times. Okay. Her wish came true until she met Cam. He is a journalist. His nephew is called Ellie and is sick because of strange disease. Ellie is only his relative. Cam wishes he can help Ellie become healthy. His boss heard about magical water which is in the Mississippi. He gave Cam a mission there to write a paper about that. Cam and Ella met Elizabeth in Locke's pool in the circus for the first time. All right. Trong lần đầu tiên, Ella has a special link to the ocean. She felt that and knew that Elizabeth is mermaid. Ella told Cam, but he thought that was a trick. One time, Cam broke into Lockie's circus to find healing water. Suddenly, he heard Elizabeth's voice. Since that time, he has fallen in love with her, but he was so afraid when he released Elizabeth's truth. Tức là nghe cái sự thật hay là sao chị? Khi mà nghe nhưng mà sợ hãi khi biết cô này là một nàng tiên cá. Đó. So was afraid. Tức là cái này tức là ông ấy biết trước hay là chưa biết là cô ấy là nàng tiên cá? Chưa có biết đâu, biết sau đó cơ. Sau đó nhưng vì sao? Bởi vì thấy cái đuôi á nên là anh ấy sợ. Yes. Okay, nếu như vậy nếu thấy rồi đúng không? Phải dùng ngôn ngữ cảm giác thấy như vậy. He has fallen with her, but she was afraid to face the reality.
that she might be a mermaid because he had a tail. Okay. So, but he was so afraid to face the reality. Face the reality, đối mặt với sự hiện tại. Bởi vì những kiểu không chấp nhận mình phải đối mặt với cái sự thật rằng là reality that she might be a mermaid because he has seen her tail. He knew her. Vì sao mà cô biết từ đó đúng không ạ? So, soạn được gì? Then Cam was only his scaredness with her. Là sao? Vượt qua cái cảm giác sợ hãi đối với cô tiên cá này. Là khi mà biết sự thật đó thì cũng có anh này sau một thời gian thì anh này vượt qua được điều đó. Okay. All right. Once he knows the truth, it takes time for him to accept the reality. All right. To accept the reality. Once he knows the truth, it takes time for him to accept the reality. Then he decided to rescue Elizabeth and her friends, who are Lucky's slaves. The second lesson I learned is that love always goes with understanding. If you love someone by your heart, no matter the difference between you and your lover, we need to do the right actions for them. Đó là we ở đây là ai? Them đây là ai? We và them hẳn liên quan gì đây rồi? Cái này thì dùng hơi chung, nếu như vậy thì Sau liên quan đến câu trước nữa. Đọc sai. Cam's honesty, not honesty is in his heart. Now, Cam's honesty helped him pass every danger to rescuing Elizabeth. He took Elizabeth from no, not stole mà stole để trộm chứ ơi. Stole Elizabeth soul from Chloe and Faith and gave it to her. Brought it back for her. And brought it back for her. Damn it. At the end of the story, Cam was beaten by Loki. Ellen and Elizabeth fought Loki with the help of their friends in the circus. Loki failed and fell to the sea. Rơi xuống biển hả? Rơi xuống biển từ đâu? từ vách núi. Như vậy. From the edge. Mountain edge. All of them get freedom. All of them đây là ai? Những người bạn trong rạp xiếc của Elizabeth. All of the slaves. So all of the slaves get freedom, and Elizabeth returns to the ocean eventually. Third lesson I learned is that many people's power can create magic. Tức là năng lượng của nhiều người hả? Sự hợp thân của nhiều người đúng không chị? Tức là giống như sự đoàn kết ấy. Ý của chị là có vẻ là nó giống sự đoàn kết của nhiều người. Đoàn kết là that when union đoàn kết. Hey Siri, đoàn kết nghĩa tiếng Anh là gì nhỉ ta?
Unite. Ok, đúng rồi. When that people unite. All right, unite many that can create magic and help humans overcome difficult times. Thanks for reading. Good night. Ok, bài này viết cũng chất nha. Alright, và nó tốt hơn những bài trước nhiều luôn á. Ok, nó cũng bị đau đầu về quá trình sửa lắm. Đôi lúc còn phải có xuất hiện một số cái mà bị lơi lỏng là mà bỏ đi, dần dần chỉ bớt đọc thấy chỉ đang bớt bỏ rất nhiều nữa. Này, good job guys, good job. Okay, thank you.